Hello hello, bonjour bonjour. Chào mừng các bạn đã quay trở lại với Chi Thu YouTube channel. Mình là Phương Chi Thu và thời gian gần đây nếu như các bạn theo dõi mình thì cũng biết là mình hiện tại đang ở Thụy Sĩ đúng không? Và hôm nay ấy, thì mình phát hiện ra là ở gần cái khu nhà bạn mình đang sống ấy, thì có một cái công viên rất là đẹp luôn. Thế là mình đã quyết định làm một cái video tâm sự với các bạn. Và từ khi mà mình bắt đầu làm YouTube ấy, thì đã có rất nhiều các bạn góp ý cho mình về câu chuyện làm editing video của mình. Nào là âm thanh, nào là ánh sáng. Thực sự với các bạn là mình cũng đang cố gắng khắc phục cái chuyện đó. Thế nhưng mà để mà trang bị được hết các cái trang thiết bị, nào là micro hay gì đấy thì nó cũng mất nhiều thời gian. Nhưng mà mình sẽ cố gắng rất là nhiều. Còn cái video ngày hôm nay thì mình muốn chia sẻ với các bạn một cái chủ đề khá là đặc biệt. Đấy là chủ đề về răng miệng và nụ cười, gọi là thẩm mỹ nụ cười. Thật ra là có rất nhiều bạn đã dành lời khen cho mình về cái nụ cười của mình, về răng của mình. Thế là mình cảm thấy rất là happy. Và ngày hôm nay thì mình quyết định chia sẻ với các bạn bí mật đằng sau cái nụ cười đấy. Tất nhiên ý, thì cái này là của cha này, cái này là của mẹ này. Còn cái này là cũng của cha mẹ luôn, nhưng cũng có phần công của mình nữa các bạn ạ. Thì đó chính là cái việc mà mình niềng răng các bạn ạ. Thì có thể nói rằng là sai lầm lớn nhất của cuộc đời mình đấy là niềng răng quá trễ mọi người. Nếu như các bạn niềng răng khi các bạn còn nhỏ ấy, thì cái thời gian của các bạn có thể làm lại cái hàm răng nó nhanh hơn rất là nhiều. Có nghĩa là đồng nghĩa với việc ít tốn kém hơn. Thì nói thật là mình đã bắt đầu niềng răng khi mà mình 29 tuổi. Cái thời mà mình 18 tuổi ấy là mình đã nghĩ đến chuyện niềng răng rồi. Và mình có làm cái niềng răng mà có một cái vòng sắt vòng qua đây này. Eo ơi, nhưng mà nó chẳng mang lại kết quả gì luôn. Mình niềng trong vòng 1 năm và không thấy kết quả. Thế là mình vứt bén nó đi luôn. Cho đến một ngày đẹp trời, không đẹp lắm, mà thực ra là bởi vì thấy hội bạn nó niềng răng và thấy răng của chúng nó đẹp hơn hẳn, thấy được cái kết quả và mình đã có cái ý định là niềng răng. Thì lúc đó là mình đã bắt đầu niềng răng khi mình 29 mà gần 30 tuổi rồi các bạn, chứ không phải là còn trẻ gì nữa. Thì lý do vì sao mà mình đã quyết định niềng răng thì có 3 cái lý do chính xác ra mà mình cần phải có một cái hàm răng đẹp các bạn ạ, là có những cái răng đều tăm tắp ấy. Thì có 3 lý do. Lý do đầu tiên đấy là về mặt sức khỏe. Sẽ có rất ít các bác sĩ nói rõ với các bạn những cái lý do vì sao mà các bạn nên niềng răng. Thì mình sẽ, đây mình đợi tí, mình sẽ đặt cái này vào đây. Đây thì mình ví dụ cho các bạn, đây là hai cái hàm răng của mình, hàm trên và hàm dưới. Nếu như một cái hàm răng mà nó thẳng đều tăm tắp ấy, thì nó phải như thế này. Tức là cái răng trên và răng dưới nó phải đúng nhau và thêm một cái đường vuông góc như thế này. Thì khi các bạn mà tiếp tục nhai này, nhá này, gặm này, đủ các trò ấy, thì cái hàm răng nó sẽ như thế này và tiếp tục nó sẽ tương tác với nhau. Vậy thì nếu như một cái răng của bạn, ví dụ như cái răng này nó bị thô ra một tí, thì có phải là các bạn có thấy rằng là cứ càng ngày cái răng này nó càng ngày càng hô ra không? Đó, đấy là cái lý do vì sao mà chúng ta thấy là các ông bà già ấy thì càng già ấy thì cái răng của họ có chiều hướng hô ra ngoài. Vâng ạ, đấy chính là lý do vì sao khi mà bác sĩ nói câu đấy tôi nghe thấy xong tôi sợ quá. Đây là một cái ảnh mà mình sẽ chèn vào đây cho các bạn thấy. Là một cái ảnh cái răng của mình ấy, ngày xưa trước khi mà niềng răng ấy thì là có cái răng bên tay phải nó bị, cái răng cửa bên tay phải nó bị tròi lên một tí và nó bị mẻ. Và các bạn biết lý do vì sao mẻ răng không? Mẻ răng vì ngày bé tham ăn quá, uống sữa xong rồi gặm cốc ấy, kiểu như là uống sữa thơm ngon quá, thế xong kiểu không buồn hết. Thế là gặm cốc đến lúc cốc thì không vỡ nhưng mà răng thì lại bị mẻ mọi người ạ. Thế là mình nói thật ra là thực ra ấy thì mình đúng là mình tự tin từ bé, đẻ ra đã tự tin rồi. Nhưng mà riêng có cái hàm răng ấy là cái thứ mà mình luôn cảm thấy không được tự tin cho lắm. Luôn cảm thấy thỉnh thoảng ví dụ như mình đang cười hô hố chẳng hạn, thì bỗng dưng tự dưng chợt nhớ ủa mình có cái răng vổ, thế là mình lại bẽ lẽn ngậm miệng vào. Thế nhưng mà từ ngày mình niềng răng xong đến giờ mình lại càng cười hô hố nhiều hơn các bạn ạ. Nên cái độ vô duyên nó cũng bị tính theo thời gian rồi với việc nhìn niềng răng. Nên các bạn phải chú ý điều đó nhé. Một cái lý do tiếp theo về mặt sức khỏe ấy, đấy là khi mà các bạn có một cái hàm răng đều ấy, thì các bạn phát âm rất là rõ rành luôn. Tức là cái âm của bạn nó thoát ra rất là dễ dàng luôn. Cho nên là cái cách mà bạn nói nó cũng lưu loát hơn rất là nhiều. Thì
đấy cũng là những cái lý do mà rất là quan trọng. Còn nữa đấy là khi mà các bạn răng các bạn mà thẳng đều ấy thì các bạn vệ sinh răng ấy, vệ sinh răng miệng rất là dễ và nó tránh được cho các bạn những cái bệnh về răng. Thì đấy là những cái lý do về mặt sức khỏe mà mình muốn chia sẻ với các bạn, lý do vì sao mà mình đã quyết định niềng răng. Và cái lý do thứ hai là về mặt thẩm mỹ. Thật ra thì chúng ta sẽ lấy cái lý do về mặt thẩm mỹ lên đầu tiên, đấy là bởi vì có cái răng hô ấy thì nó sẽ rất là xấu. Và nói chung là chưa kể là cái việc mà răng khập khểnh ấy, thì mình chăm sóc răng miệng nó không được kỹ và làm cho mình có cái mùi hôi miệng ấy. Thì đúng là hai cái lý do này có lẽ là cái lý do mà các bạn sẽ đặt lên hàng đầu nhiều hơn. Và bản thân mình cũng thế thôi. Và còn một cái lý do thứ ba nữa mà mình đã nói ngay từ trước rồi, đó chính là cái lý do về mặt tâm lý, tâm thần các bạn ạ. Thật sự luôn. Bởi vì khi mà mình bị hô răng thì mình không tự tin, thì mình tự ti. Rồi là nói chung là nó sẽ gây ra cho mình một số những cái ám ảnh. Bản thân mình thì mình có một số cái ám ảnh luôn ấy. Ví dụ như mình sợ ăn một số những cái món mà mình sợ là bị mẻ răng chẳng hạn, hay là mình sẽ sợ là mình cắn vào thì cái răng của mình nó càng hô ra nữa. Nói chung là có rất nhiều những cái ám ảnh như thế. Thì chính vì những cái lý do vậy mà mình quyết định phải có một cái hàm răng thật là đều và đẹp các bạn ạ. Những cái hàm răng như những cái hạt ngô đấy. Thế thì có rất nhiều cách để có được cái hàm răng đẹp như thế, mà hầu như cái cách mà đơn giản nhất đấy chính là đập đi làm lại, mà nhanh nhất luôn. Thế nhưng mà đập đi làm lại ấy thì là lắp răng sứ ấy, các bạn nào là răng sứ rồi veneer rồi đủ các loại công nghệ mới ra bây giờ ấy, thì thực ra là mình cũng đã bắt đầu suy nghĩ đến cái việc đó chứ không phải không. Thì khi mà mình bắt đầu tìm hiểu ấy thì mình lại sợ đau các bạn ạ, rất là sợ đau. Thực ra bây giờ thì cái công nghệ làm răng ấy và làm răng sứ rồi răng veneer nó cao hơn rất là nhiều và các bạn hầu như là rất là ít đau. Thực ra là nó cũng còn tùy vào cơ địa ấy, bởi vì là các bạn biết rằng là cái hàm răng của mình ấy nó động chạm vào rất nhiều những cái dây thần kinh. Cho nên là đấy là lý do vì sao mà mình nói rằng là khi mà bị đau răng một cái là bạn bị ám ảnh luôn ấy, bởi vì nó chất động chạm nhiều dây thần kinh lắm. Thế cho nên là khi mà mình xem xét về cái chuyện mà làm răng sứ thì mình đã có hơi chút rón rén. Chưa kể là nói thật với các bạn rằng là về cái giá thành để làm những răng sứ ấy thì nó rất là mắc. Ví dụ như là mình làm cái răng sứ, mình đâu phải là mình làm mỗi đập hai cái này đi làm mỗi hai cái răng này đâu, và mình phải làm rất nhiều cái răng ở xung quanh nữa. Thế thì nói chung làm cả hai cái hàm trên hàm dưới ấy, thì nói chung cũng phải sơ trên dưới 200 triệu rồi. Thì mình thấy đó là một cái con số khá là lớn với mình. Và mình đã quay trở lại với cái việc niềng răng. Thì niềng răng thì trước đây có rất nhiều những cái phương pháp niềng răng khác nhau. Nhưng mà sau khi mà mình biết đến cái phương pháp niềng răng Invisalign thì mình đã quyết định làm cái phương pháp này. Thì các bạn có thể Google nha, cho nhanh nhá. Mình khỏi mất công nói, nhưng mà nói chung là đây là một cái dạng mà công thức làm răng theo kiểu như là qua một cái máy người ta soi chụp xong rồi người ta sẽ tính toán phác đồ để niềng răng. Thì cái này là một cái công nghệ của Mỹ khá là mới. Thì cái công nghệ này mình thấy là nó khá là ok, và có một người bạn của mình đã làm rồi, và mình làm ở Pháp, ở Paris. Cho nên là mình sẽ để cái địa chỉ làm niềng răng của mình tại Paris. Nếu như có bạn nào đang sống tại Paris và muốn niềng răng thì có thể đây là một cái địa chỉ rất là tốt. Bởi vì thực ra là niềng răng ở nước ngoài rất là mắc, và mình nhớ như in cái số tiền mà mình phải trả cho cái niềng răng của mình. Mặc dù là bình thường thì mình không nhớ mấy, nhưng mà riêng cái khoản này mình rất là nhớ. Đó chính là 4.030 euro. Trời ơi, nhớ kinh khủng luôn mọi người ạ. Bởi vì đây là đối với mình nó giống như kiểu là một cái số tiền đầu tư lớn. Cái thời điểm đấy là cũng đi làm được một vài năm rồi, cũng bắt đầu có tiền rồi. Nhưng mà nói chung là mình khi đến giống như kiểu mình đầu tư một cái thứ mà mình không biết nó kết quả nó ra sao. Không phải là mình ra ngoài đường mình mua một cái túi về cái là mình có cái túi ngay, mà đây là phải 10 tháng sau. Thì cái răng của mình ý, thì cái hàm răng của mình thì nó mất liệu trình là 10 tháng. Thì trong vòng 10 tháng đấy thì mình đã cảm thấy nó trôi nhanh như một cơn gió mọi người ạ. Thì sau 10 tháng đấy trôi qua ấy, thì mình lại càng khẳng định một điều rằng là cái sai lầm lớn nhất của cuộc đời mình đấy chính là không chịu niềng răng sớm mọi người ạ. Nói qua về cái việc niềng răng Invisalign thì các bạn sẽ sử dụng những cái bắc, gọi là tiếng Việt gọi là những cái khay ấy. Thì những cái khay này ấy, khi mà các bạn đi chụp chiếu răng lúc mà bạn khám ấy, thì bác sĩ sẽ đưa cho bạn một cái phác đồ. Và cái phác đồ này nó sẽ có những cái khay mà làm theo cái tính toán theo cái độ đẩy răng của bạn, và các bạn phải đeo cái bắc này trong vòng 22 tiếng một ngày, kiểu như là ít nhất là 22 tiếng một ngày. Có nghĩa là các bạn chỉ được phép mở ra khi mà các bạn ăn. Mà khi các bạn ăn, các bạn phải tính toán. Ví dụ như là các bạn phải tính toán rằng là trong vòng 2 tiếng đấy, một ngày bạn chỉ có 2 tiếng bỏ ra để ăn thôi, thì phải chia ra mà ăn nhá. Coi như là cái việc ăn vặt là không hề xảy ra luôn. Và cũng một điều tin vui cho các bạn rằng là mình đã gầy đi mất 3 kg khi mà mình
niềng răng trong vòng 10 tháng các bạn ạ. Bởi vì mình đã là một cái người không phải là quá là béo rồi mà còn gầy đi 3kg, nghĩa là cũng nhìn trông cũng hơi kinh khủng đấy luôn đấy các bạn ạ. Thì cái việc mà niềng răng như này làm cho các bạn hạn chế việc ăn uống vặt cực kỳ luôn. Các bạn không thể ăn uống được luôn ý. Thì cái câu hỏi đầu tiên mà các bạn sẽ hỏi ngay là niềng răng Invisalign có đau không? Thì mình đảm bảo với các bạn là không đau. Có đau duy nhất đấy là cái lúc mới đầu, lần đầu tiên khi mà các bạn đặt cái, tức là cái bác sĩ ấy, các bác ấy phải vì mình đeo cái niềng răng ấy thì mình phải có một số những cái trống, thì các bạn ấy, bác ấy sẽ dán những cái kiểu như là mấy cái gọi là cái attachment, thì mình không biết tiếng Việt nó là cái gì, thì các bạn dán ở trên những cái răng này đằng sau để cho nó giữ cái khay của các bạn, để nó làm trong cái thời gian mà các bạn đeo nó thì nó làm việc để nó là giãn cái hàm của các bạn ra. Thì cái này khi mà các bạn đi khám bác sĩ thì họ sẽ giải thích rất kỹ cho các bạn. Thì cái lúc mà gắn cái đó ấy, thì nói thật với các bạn là rất đau. Đau vì sao? Vì cái miệng của mình nó chưa có quen. Xong rồi là nó sẽ xước vào trong những cái vành môi bên trong của bạn ấy, cho nên là đau lắm luôn. Nhưng mà chỉ có một cái ngày đầu tiên đấy là mình đau thôi. Xong bắt đầu cái miệng của mình nó dần dần nó sẽ quen với cái việc đó và nó không còn đau nữa. Và thứ hai nữa là khi mà các bạn niềng răng ấy, thì khi mà các bạn đeo cái bắc đấy vào ấy, thì sự thật là không ai nhìn thấy. Thật sự luôn, rất là khó, phải là để ý rất kỹ mới biết là các bạn đang niềng răng. Còn nếu không ấy, thì không ai để ý thấy bạn đeo một cái khay như thế đâu. Đấy là kinh nghiệm của mình luôn. Mình dám đảm bảo với các bạn luôn là chỉ có mình nhìn thấy thôi, người khác không có để ý. Cái hồi đấy là bạn trai cũ của mình là mình kiểu như là kiểu yêu xa ấy, thành ra là lâu lâu mới gặp nhau một lần. Thì cái lần mình gặp lần đầu tiên là bạn không nhận ra là mình đeo niềng răng luôn. Thì đấy để cho các bạn có thể yên tâm cái việc là về hình thức là không có vấn đề gì cả. Thứ hai nữa là các bạn sẽ hỏi mình là thế muốn niềng răng thì phải chuẩn bị những gì. Thì nói thật với các bạn rằng nếu như các bạn có răng khôn, thực ra ai cũng có răng khôn nên nhổ. Ở Việt Nam thì ví dụ như ba mẹ mình là suốt ngày cứ khuyên không được nhổ răng, không được nhổ răng nọ thế kia, nhổ răng khôn ấy. Nhưng mà thực sự thì bác sĩ ở nước ngoài ấy, ví dụ như bác sĩ ở Pháp là họ khuyên là tất cả những cái răng khôn là nên nhổ. Và hầu như là ai cũng nhổ răng khôn ở nước ngoài. Tại vì thực ra cái răng khôn này là cái răng thừa, nó không có giải quyết cái vấn đề gì cho các bạn trong cái việc mà nhai cả. Thì nó chỉ có làm cho cái việc mà chen chúc mà lấy cái vị trí của cái răng khác. Thì khi mà các bạn răng khôn của các bạn mọc ra ấy, dù có lệch hay không lệch ấy, thì nó cũng sẽ chen cho những cái răng trước của bạn đã mọc ra rồi. Thì đấy là lý do vì sao mà bên Pháp ấy là họ mổ lấy răng khôn luôn. Thì mình đã chuẩn bị cho cái tinh thần này, mình đã phải mất gần 1 năm trước đó là mình đã nhổ 6 tháng cách nhau 2 lần. Tức là ví dụ như là 2 cái răng khôn mình nhổ 1 lần, 2 răng khôn 6 tháng sau mình nhổ 2 tiếp răng khôn tiếp. Và sau một thời gian đấy thì mình bắt đầu niềng răng. Ngay sau khi mà các bạn nhổ răng khôn ấy thì các bạn đã có rất nhiều chỗ rộng để các bạn có thể niềng cái răng của các bạn dễ dàng hơn rồi. Thì mình khuyên là các bạn nên nhổ răng khôn. Và một điều nữa, khi mà các bạn nhổ răng khôn ấy thì có rất nhiều lời đồn đại rằng là mình đã đi phẫu thuật thẩm mỹ nào là mình chỉnh sửa khuôn mặt mình rồi này kia thứ tinh. Thì tớ thật với các bạn là 100% tự nhiên luôn. Nhưng có điều là mình khi mà mình nhổ cái răng khôn ấy thì tớ tự làm cho cái hàm của mình nó bé lại một chút. Và cái xương hàm, quai hàm của mình nó kiểu nó hẹp hơn, thì cái mặt mình nó thon hơn một chút. Thì đúng là nó là sự thật luôn chứ không phải không. Về cái việc vệ sinh, đấy, cái việc mà khi mà niềng răng Invisalign thì này thì nó bị dở một cái, đấy là các bạn không được ăn nhiều, xong rồi vệ sinh phải rất là sạch sẽ luôn. Thì bởi vì khi mà các bạn bắt đầu đeo cái khay vào ấy, thì đương nhiên là nó bí, xong rồi nó sẽ có thức ăn nó dính vào, thì các bạn mỗi lần nói chung là rất là bất tiện luôn. Bởi vì là khi mà các bạn ăn xong ấy thì các bạn phải đi rửa cái răng ngay, rồi rửa cái bắc ngay, nếu không nó sẽ có bị bốc mùi. Nói chung là nó rất là bất tiện, thực sự là bất tiện. Nhưng mà không sao hết các bạn ạ, vì tất cả vì sức khỏe, sắc đẹp các bạn ạ, các bạn phải cố gắng. Và nói thật với các bạn là chưa bao giờ mình làm một cái việc gì chăm chỉ như cái việc niềng răng luôn. Thật sự luôn, khi mà mình ý thức được việc rằng là mình phải niềng răng, khi mà mình ý thức việc rằng là cái số tiền là số tiền lớn đối với mình, thì thật là các bạn là mình làm rất chăm chỉ luôn. Thì cái khay này nó bằng nhựa trong, thì khi mà mình đeo vào mồm ấy thì nó kiểu như nó lúc đầu ấy, cái mới ban đầu thì nó sẽ hơi có việc khó khăn khi mà các bạn phải nói chuyện. Thực ra là lúc đầu ấy mình phát âm hơi khó luôn, vì tự dưng nó có một cái đấy, thì nhất là mình nói tiếng nước ngoài nữa thì nó sẽ bị kiểu nó hơi xì xì một tí, buồn cười lắm. Nói chung là sẽ phải mất khoảng mấy ngày để tập
nói cho nó gãy gọn và để cho nó kiểu như không bị vướng khi mà mình nói nữa, thì dần dần nó sẽ quen thôi, bởi vì cái miệng của mình nó sẽ chấp nhận cái việc có cái khay đó trong miệng ngay. Tuy nhiên là các bạn, khi mà các bạn đã quyết định niềng răng ấy, thì các bạn phải có một cái chuẩn bị về mặt logistics, tức là cứ 6 tuần ấy thì các bạn lại phải đến gặp bác sĩ một lần. Thế cho nên là các bạn, ví dụ như mình cái thời đấy ấy, là mình kiểu như suốt ngày đi khắp nơi, nào là sống ở Anh với cả sống ở Pháp ấy cùng với nhau ấy, thành ra là mình cứ đi lại sổ hoài, rất là khó luôn. Rồi còn về Việt Nam nữa, mỗi lần về Việt Nam về cả tháng 2 tháng thì coi như là dính vào cái lịch mà đi hẹn bác sĩ rồi. Cho nên là trong cái thời gian đấy của mình ấy là một cái thời gian mà mình phải có tổ chức về cái công việc với cả cái cuộc sống của mình ấy, để khi mà mình làm cho nó đầy đủ và trọn vẹn. Thực ra thì tùy vào những cái vấn đề về răng mà các bạn có. Ví dụ như cái răng của mình thì nó không có bị nhiều vấn đề, tức là nó chỉ có một cái răng trồi lên thôi. Có những cái bạn là cả cái hàm nó mọc lệch chẳng hạn, hoặc là cái hàm nó bị làm sao đấy thì phải mổ trước đấy chẳng hạn. Nói chung là nó sẽ có rất nhiều những cái vấn đề mà nó gặp ra, thì cái này chỉ có những cái bác sĩ chuyên khoa thì người ta mới có thể khuyên được các bạn kỹ hơn. Nhưng mà đối với mình ý, thì 10 tháng nó trôi qua như một cơn gió các bạn ạ. Sự thật luôn, mình chưa bao giờ tưởng tượng được là nó lại nhanh đến như thế. Ôi giá như nếu như mà biết thế này mình đã làm từ rất lâu rồi. Thì cái số tiền mà các bạn phải chi trả cho cái việc niềng răng nó cũng đi theo cái vấn đề mà các bạn gặp ấy. Nếu như mà nó khó quá, nó lâu quá thì thời gian nó sẽ dài hơn, và thời gian dài hơn thì cái việc mà các bạn niềng răng nó sẽ tốn kém hơn. Nhưng mà theo mình được biết thì hình như ở Việt Nam là chọn gói chứ không có theo cái kiểu như ở bên Pháp. Bởi vì bên Pháp ấy là mình niềng 10 tháng thì mình trả tiền có 4.030 euro thôi. Nhưng mà bạn của mình niềng 18 tháng thì là bạn ấy trả đến gần 7.000 cơ. Thì đấy là lý do vì sao mà nó tính theo tuần và theo cái khay. Mỗi cái khay đấy là giá 100 euro. Đây thì chính là những cái khay của mình, và cái khay này là khay cuối cùng mà mình đã giữ lại, chính là cái hàm răng của mình đã được niềng rồi. Và khay này là cái hàm dưới, khay này là hàm trên, thì là cả hai hàm của mình. Và nó luôn được đựng trong một cái hộp. Và trong cái hộp này luôn có một cái dòng chữ để luôn nhắc mình nhớ, đó rằng là 22 tiếng một ngày mọi người ạ. Gọi như là một cái kỷ niệm mà đặt trong cái hộp nhỏ như này, rất là dễ cầm đi lại. Thì bây giờ ấy, sau 6 năm sử dụng cái khay đấy thì cái khay đấy của mình nó cũng khá là cũ rồi. Và cái khay đấy nó có giá ở bên Pháp là 150 euro một cái. Thì hai cái là khoảng gần 300 euro. Cho nên là khá là đắt, nhưng mà mình thấy là vẫn sử dụng được. Thì sau khi mà 10 tháng trôi qua ấy, thì bắt đầu bác sĩ sẽ cho một cái gọi là cái couron vào trong phía bên trong cái răng của mình. Không biết là mình có nên há cho các bạn xem không? Nhưng mà nói chung là nó ở bên mặt trong ấy, thì nó cũng giống như là tất cả những cái bạn niềng răng thì đều sẽ có một cái dây chằng bằng sắt để giữ cái răng đấy, độ răng lại vào. Để cố định cái răng ấy thì mình cũng có cái đó ở cả hàm trên và hàm dưới. Và từ cái ngày đó đến giờ, từ ngày mà mình kết thúc cái việc mà niềng răng của mình ấy, thì buổi tối một tuần từ 3 đến 5 lần ấy là mình vẫn phải ngậm một cái khay khác. Nó cũng để cho nó cái việc cố định mà nó giữ cho cái răng của mình nó không bị xô lệch đi nữa. Bởi vì như mình đã nói ở trước ấy, thì cái bộ răng của mình nó luôn thay đổi cùng với thời gian. Bởi vì khi mà mình có những cái hoạt động, ví dụ như mình ăn, mình gặm rồi đủ thứ hết ấy, thì cái răng của mình nó cũng sẽ xê dịch mỗi ngày. Thì cái việc mà mình ngậm cái khay vào buổi tối ấy, nó làm cho cái việc cố định cái răng của mình, mà nó giữ cho cái răng của mình mãi vẫn được cái sự đều đặn này. Đó cũng là một cái bất tiện. Nhưng mà sau này thì như bây giờ ấy, thì đối với mình nó trở thành một cái giống như kiểu là một cái routine rồi. Nên mình không cảm thấy là mình phải ngậm cái khay nữa, mà giống như kiểu là đánh răng xong thì ngậm khay. Đấy, nó thành một cái thói quen. Lúc đầu ấy, mới làm cái niềng răng này ấy, thì mình cảm thấy rất là bất tiện luôn. Bởi vì nào là ăn uống, đánh rửa này kia. Nhưng mà sau rồi khoảng cỡ một tuần ấy, với cả thực ra là cái quan trọng là cái bản thân khi các bạn thấy cái sự cần thiết của cái việc làm đó ấy, thì các bạn làm việc đó rất là easy. Và thực sự với các bạn là mình làm cái việc đó mỗi ngày, và mình còn cảm thấy kiểu như là mỗi một ngày ấy, cái giờ ăn của mình ấy được tổ chức rất là rõ ràng. Ví dụ như bữa trưa ấy thì mình chỉ được phép ăn 20 phút thôi, hoặc là 15 phút thôi, xong rồi nhanh chóng đi đánh răng, rửa răng để tiếp tục đeo cái khay để tiếp. Hoặc là nếu như mà buổi tối mà mình có bữa ăn tối ở ngoài ấy, thì cái thời gian mà mình ăn ở ngoài ấy, thì mình sẽ cần ăn nhiều hơn, đúng không? Tức là thời gian nó sẽ dài hơn. Thì buổi trưa thật với các bạn là ăn trong vòng 5 phút. Thì đó cũng là một cái cách mà mình tổ chức lại cuộc sống của mình thôi, không có gì cả các bạn ạ.
Nếu như mà các bạn hỏi mình một câu hỏi là có nên niềng răng hay không, thì mình khuyên các bạn là nên niềng răng, rất nên niềng răng luôn các bạn nhé. Thì đấy là những cái chia sẻ của mình sau khi mà mình đã niềng răng 10 tháng và bây giờ là gần 5 năm sau khi niềng răng rồi ấy. Thì nói thật là cuộc sống của mình thay đổi rất là nhiều, nói thật luôn. Không biết tả với các bạn như nào, mặc dù nó chỉ là một cái chi tiết rất là nhỏ thôi. Nhưng mà đúng là kiểu mình tự tin hơn rất là nhiều luôn. Tức là mình không còn, nhiều như mình còn quên mất là ngày xưa răng của mình đã bị tròi lên nữa cơ các bạn ạ. Thì đấy là cái kinh nghiệm niềng răng của mình. Còn nếu như mà các bạn có những cái câu hỏi gì, bất kỳ một cái câu hỏi gì về Invisalign thì mình sẵn sàng giải đáp ở phía bên dưới. Nhớ comment ở phía bên dưới và mình đảm bảo với các bạn là mình sẽ trả lời hết. Thời gian là mình đang rất là rảnh cho nên mình sẽ trả lời hết các bạn, không thiếu một câu nào luôn. Tất cả những cái kinh nghiệm đấy. Còn có một kinh nghiệm nữa khi mà các bạn niềng răng ấy, đấy là các bạn nên ăn những cái món mềm và những cái món mà nó kiểu như là nó có ít màu. Tại sao lại như vậy? Bởi vì là các bạn muốn giữ cái khay của các bạn ấy nó được trắng ấy, thì nó sẽ bớt lộ hơn. Thì khi mà các bạn bớt lộ hơn ấy thì các bạn không nên ăn những cái đồ mà màu sắc, ví dụ như là những cái món, ví dụ như món cà ri chẳng hạn, các bạn nên tránh, bởi vì nó có cái ánh vàng đấy, có cái màu vàng đấy, nó bám vào răng và nó bám vào cái khay, nó làm vàng cái khay của các bạn thì trông rất là ghê. Cho nên là các bạn phải chú ý về cái chuyện mà thức ăn uống của mình, ăn uống đầy đủ chất để cho các bạn không phải ăn vặt ở giữa các bữa, và mỗi một bữa thì các bạn phải ăn nhiều để cho nó đủ no. Đấy các bạn biết không, mình giảm 3kg thì các bạn biết rằng là nó sẽ rất là quan trọng trong cái việc mà các bạn phải điều chỉnh cái lượng mà lượng protein mà các bạn ăn vào người ấy, để cho nó đảm bảo sức khỏe của các bạn. Thì đó là những cái mà mình review không biết nói review chia sẻ đấy. Thì nếu như mà các bạn có bất kỳ một câu hỏi nào thì nhớ comment ở phía bên dưới, mình sẽ trả lời hết các bạn nhé. Còn cái video này thì kết thúc lại đây rồi. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video clip đến tận giờ phút này, và hẹn gặp lại các bạn trong những cái video clip sắp tới nhé. Bisous. Quên mất, nếu như các bạn thấy thích cái video này của mình thì hãy cho mình một thumbs up. Và nếu bạn thấy nó có ý nghĩa thì hãy share cho mình nhé. Và đừng quên đăng ký kênh của mình nhé. Cảm ơn các bạn rất là nhiều. Bisous.